Zippo nội địa Mỹ chào các anh em. Nay đầu tuần thứ hai em lên cho anh em 4 cây niêu nha. Hôm nay mấy cây bán hết rồi, còn 4 cây nha anh em. Anh em nào chơi alo em, giá sinh viên, giá rẻ, niêu bốc full hộp. Niêu là em không có mô tả gì nhiều nha anh em. Đó, qua giao mấy cây rồi, còn có 4 cây à. Cờ rơm bay xước, nguyên tẹt, đầu bằng lết bằng, chặt cốc hai mặt 650. Niêu nha, bao anh em là niêu chưa có sử dụng, chưa có đổ xăng, chưa có qua mùi xăng nha. Còn không đổ xăng, chưa qua lửa luôn, bông tim rồi còn zin trắng tinh luôn. Ba anh em là full hộp chứ không có xăng gì hết nha. Này niêu full bốc, Hồng Kông sản xuất, Hồng Kông sản xuất cũng chất lượng nha anh em. Chỉ có giảm, nay giảm chỉ còn 650 thôi. Không niêu em không có mô tả gì nhiều nha. Rồi cây số 1 650, nhanh tay vài bữa nữa là shipper hết nhận hàng rồi. Rồi cây số 2 cây số 2 nha anh em. Cây số 2, cây số 2 là chủ đề. Đó, cây số 2 là chủ đề về bộ phim Jumbo nha anh em. Cây này thắt ăn mòn, về chủ đề bộ phim này, chủ đề Jumbo là thắt ăn mòn 6 mặt luôn nha anh em. Đó, mặt dưới nè, mặt hông nè, đầu nè, đít nè, hông nè, thắt 6 mặt. Cây này bản Amo nha, 2024 bản Amo luôn. Đó, Amo là có cái này nha anh em, là Amo nha. New full hộp luôn, mới can xà beng. New là không có bàn gì nữa anh em, cứng ngắc. Amo này phiên bản Amo nó vỏ dày lắm nha anh em. Âm nghe ok chứ không giữ dằn nha, tại vỏ dày lắm. Âm viên theo zip nha, vỏ dày cui à. Rồi cây số 2 680 Amo, chủ đề bộ phim Jumbo. Anh em nào thích chủ đề này alo em, 680 thôi, bao ship. Hàng của em là bao ship 680. Em giảm giá rồi nha anh em khỏi trả giá nữa nha. Anh em nào lấy 2 cây đi, có khuyến mãi tiếp. Một cây là giá này là khuyến mãi rồi, sale rồi, giảm rồi đó. Bản Amo, chủ đề phim bộ phim Jumbo, cực kỳ nặng luôn, hàng chất lượng cao, Hồng Kông. 680 cây số 2 nha. Cây số 3, cây số 3 bản Amo luôn, số 3 nha anh em, 680 luôn. Chủ đề thác ăn mòn, cá chép quá dòng hay gì á. 11 La Mã, 11 La Mã là 95. Thác ăn mòn trên nắp dưới đây. Rồi anh em nào thích cá thì lấy cái này về chơi. 680 new full hộp, new full box, bao ship. Anh em nào chốt tặng cho anh em đá hãng vô là nha, cho anh em đá hãng, tặng cho anh em bịch bông tim
về để dành xài. Đó. Cây số 3 chủ đề cá, bản Amo, thác ăn mòn, cá chép, 680 bao ship. Rồi cây thứ tư cuối cùng, cây này là Wintec, quên lộn, không phải Wintec này, Z nha, Z41 nha, phơm vuông. Đó, anh em biết cái biên bản này là phơm vuông nha, 1941 là tái bản lại nha anh em. 2024 thắt chữ hai mặt, thắt chữ về thư về hãng Bitbo. Trời, cây này âm hay quá anh em ơi. Âm chuông luôn. Đó anh em không thấy mấy cây này là bây giờ cái dòng Z này là âm nó hay, phôm vuông gốc, thành công sản xuất, chất lượng cao nè, xài ok. Anh em nào chơi tiền ít lấy mấy cây này về chơi mồi thuốc ok, niêu luôn, full bóc luôn. 650. Cây số 4 650, tặng theo quà tặng. Rồi cây số 4 nha, đầu bằng quên lộn, phôm vuông gốc, chỗ này Z41 tái bản nha nè, tái bản lại nè, phôm này hay nha, âm hay, quên hộp, 650 thôi. Anh em nào chốt cây số mấy báo em. Ngày mấy á đó em để ngày đàng hoàng, ngày 21 nha anh em, ngày 21 tháng 1 nè. Đó rồi, vậy em lên cho anh em một cây này nữa nha, anh em nào chơi được chơi. Churip Arab, cha này hàng này siêu tầm là chu niên 1932 1986 nha, đời 8x nè, sâu nha anh em, 86 hàng này siêu tầm à. Đồng viên luôn nha, Churip Arab đồng viên. Đó có chữ Churip Arab là đồng viên nha anh em, chu niên 1986. Cây này tình trạng đẹp, không té ngã cấn dâm, lề lối là nguyên bản. Cây này xài dục vàng nha anh em, 1986 xài dục vàng, lệch 5 nha anh em, vỏ thì 86 có ruột 87 nha, lệch 5 hãng cho phép nha, đó chuyện bình thường. Ba La Mã hãng cho phép lệch 5 là chuyện đó bình thường nha, không có gì nha. Tám sáu chu niên, ruột vàng khá cũng còn ok nha. Rồi anh em chơi là cây nào chơi lấy cái này để cho anh em một năm 80 đi. Chu niên đời 8x, giá trị siêu tầm cao, đời sâu, tình trạng đẹp, cứng,
Đồng đang lên nước, Suriep và ráp luôn. Không té ngã cắn dâm gì, quay kỹ cho anh em xem. Đồng đang lên nước rất đẹp. Rồi chia cho anh em cây này chu niên nha, chu niên 1986 nha anh em. 4 cây niêu, cây này cây số 5 đi. Một năm 80, 1,5 triệu, 80.000, bao ship 1.580, cây số 5, chu niên 86, Swiss Bà Ráp, đồng nguyên khối. Rồi lên cho anh em cây nữa. Cây này chủ đề gam nha, hòn đảo gam nha anh em. Đồng chủ đề hòn đảo gam nha anh em. Cây này 7 hoạch quyền anh em ơi. Rồi cây này 7 hoạch quyền là 1983 nha anh em. 7 hoạch quyền. Anh em chơi năm sinh lấy cái này chơi. Anh em nào 83 lấy cái này. 7 hoạch quyền, bên 4 bên 3 là 7, 1983, hòn đảo gam. Có chủ đề hòn đảo gam thắt ông mò dinh hãng nha. Rồi cái này giỏi vô trùng anh em. Đó. 4 hoạch. Bên đây 4 hoạch 2M anh em ơi. Bên đây 3 hoạch vỏ. Bên đây 4 hoạch à. 4 hoạch đây. Hơi mờ xíu bị xước. Bông tim rồi zin hết. Lưỡi gà chưa chặt gốc nha. Lưỡi gà zin nè. Bánh xe zin nè, búa phẻ nè. Rồi anh em nào chơi 83 lấy cái này. Ruột đẹp nha, trắng tinh, mới cáo, ướt lửa thôi. Rồi anh em nào chơi lấy 83 lấy cái này, hòn đảo gam. Tám ba đời 8x để cho anh em chịu 280 thôi. Cây số 6. Một ba 80. Rồi 1280. Rồi anh em chơi nào được cái nào alo em. Bao ship, bao ship, bao bao ship, bao xì ba, bao canh chỉnh. Rồi em kết
thúc video ở đây nha. Anh em chốt cái nào chụp màn hình nói số mấy. Alo em, hàng của em bao ship, có cọc mới có đi hàng nha anh em. Tặng quà tặng một bịch bông tâm, bông tim với đá hãng rồi cho anh em sẵn trước khi giao. Rồi cảm ơn anh em đã xem video. Có gì xem video hay cho một lượt đăng ký kênh ủng hộ nha. Chúc anh em một ngày vui vẻ và hạnh phúc. Anh em nào có chơi đá hãng, đá nhập đá áo nha, đá áo nha anh em, nhập khẩu nha. Đó là đá nhập nha anh em, 100 viên, một bịch về 100 viên 380.000. Anh em có chơi báo em đá áo nhập. Rồi em kết thúc video, chào anh em, mấy ba anh em nha.